nước ăn kem nha, bà con theo dõi nha. Đây tôi trồng súp lơ này, đổ đất mua sò đen. Chào bà con nha. Đây trồng súp lơ qua đây này. Đây nó được 10 ngày mà bà con theo dõi thì trồng nha. Tôi trồng xong rồi tôi tưới nước nha, bà con nhìn tôi tưới nước nha. Chào mọi người, hẹn mọi người coi như là 2 tháng sau đấy nha. Nên tạm biệt nha. Hẹn gặp lại. Xin chào nha. Đây cho bà con tôi đã trồng súp lơ nay đã được 15 ngày này. Đang lên thân và cao được 30 thân này. Hôm nay tôi chăm sóc cây và chờ đến ngày thu hoạch chứ nha. Bà con theo dõi kênh nha. Xin hẹn gặp lại tháng sau nữa nha. Chào. Mọi người nha, nay đi trồng súp lơ đây đã được hơn 2 tháng rồi nha. Nay đến ngày 2 tháng một của tôi chưa? Ông đi vào đây nữa. Vào đến nhà đi không? 2 tháng của tôi đó. Hôm nay mọi người thu hoạch súp lơ của tôi nha. Đó là tôi dọc cái lá thì sẽ thu hoạch nha. Kiếm
ăn không này?